Xin chào tất cả các bạn và sau 3 ngày ngang dọc khắp Madagascar thì hôm nay mình đã trở về thủ đô Antananarivo của Madagascar để tìm hiểu khám phá thành phố này. Thủ đô cái tên rất dài và khó nhớ này, có những gì chúng ta sẽ đi tìm hiểu ngay sau đây. Và mình để ý thêm một điều rằng là tên các thành phố của Madagascar không chỉ dài, khó nhớ mà phát âm cũng hoàn toàn khác so với cách viết. Và cũng liên quan điều đó, trước khi chúng ta đi khám phá thủ đô của Madagascar, mình sẽ đưa cho các bạn một cái bài toán nho nhỏ về cách phát âm. Các bạn hãy xem dưới màn hình này và các bạn hãy thử đọc tên của thành phố này. Và mình chắc chắn một điều rằng đa số các bạn sẽ đọc tên thành phố này là Ihoshi, nhưng không phải. Cách đọc đúng phải là Yus. Cách đọc hoàn toàn khác so với cái viết, đúng không ạ? Nhưng qua đó mình muốn cho các bạn thấy cái sự đặc biệt về ngôn ngữ ở Madagascar. Tên dài, khó nhớ mà cách đọc cũng nhiều khi hoàn toàn khác so với cách viết. Và có một điều đáng tiếc rằng là cái thứ đầu tiên mà sẽ đập vào mắt bạn ở đây đó là sự nghèo đói và cuộc chiến sinh tồn của người dân bình thường. Thực ra thì dù bất kỳ ở đâu thì người dân cũng phải lao động vất vả để kiếm sống. Tuy nhiên, cái cuộc chiến sinh tồn ở Madagascar là một cuộc chiến có vẻ khó khăn hơn ở những các nước khác. Ở đây người dân phải đi bán tất cả những cái gì mà có thể kiếm ra tiền để sinh sống, thậm chí cả trẻ con cũng phải đi lao động, một điều rất hiển nhiên ở đây. Thì nếu các bạn theo dõi kỹ các video trước thì các bạn có thể thấy rằng là ở Madagascar có rất nhiều điểm tương đồng với Việt Nam chúng ta. Và xe ôm là một cái điểm tương đồng nữa, rất giống Việt Nam. Và đây là cái điều mình rất là thích. Ở đây mọi cái đều gợi nhớ đến Việt Nam chúng ta. Mặc dù người dân Madagascar nhìn chung là họ rất là thân thiện và hiếu khách, tuy nhiên khi đến đây thì mình đã được cảnh báo rất nhiều là phải cẩn thận với tư trang của mình. Do vậy các bạn thấy là mình phải đeo ba lô ở trước ngực và phải hai tay phải giữ chặt cái ba lô của mình, tại vì đây móc túi và trộm cắp rất là nhiều. Nguồn gốc của đại bộ phận người dân Madagascar là họ có xuất xứ từ các nước Đông Nam Á chúng ta, ví dụ như Indonesia, Malaysia và một số xuất phát từ Ấn Độ và đương nhiên là cả châu Phi nữa. Do vậy Madagascar là một quốc gia rất đa chủng tộc. Và một điều nữa mình cũng rất thích về người dân Madagascar đó là họ không ngại quay phim chụp ảnh, thậm chí họ còn rất vui vẻ nữa. Do vậy mà ở đây các bạn có thể thao hành nghề mà họ không nói năng gì cả, không gặp trở ngại, không gặp vấn đề gì hết. Ngay ở trong trung tâm thủ đô Tana là một công viên và trong đó có dựng tượng Bác Hồ. Theo mình biết Madagascar là quốc gia duy nhất ở châu Phi có tượng đài Bác Hồ. Rất tiếc công viên này hiện nay họ đóng cửa không cho khách vào thăm. Và có một điều đáng tiếc là ở đây các bạn có thể chứng kiến sự nghèo đói và bần cùng ở khắp mọi nơi. Phố xá ở đây, đặc biệt là trung tâm, có vẻ chỗ nào cũng là chợ, rất là đông đúc, nhộn nhịp, ồn ào, náo nhiệt. Các bạn hãy nhìn những sinh vật rất là dễ thương này, quá đẹp đúng không ạ? Và các bạn này đang bị mang ra ngoài chợ bán, chính xác là mang ra ngoài vỉa hè bán. Đây còn rất nhiều nữa. Giá một bạn này là 190.000 ariary. Còn giá những bạn chó này thì là 200.000. Đây là giá trên mặt cả. Các bạn có thấy là hai bên đường này có rất nhiều ô tô đang đậu. Đây là những dịch vụ di động, dịch vụ sửa chữa đủ các cái loại thiết bị, ví dụ như điện thoại rồi đồng hồ. Tất cả những cái thứ mà có bè điện tử có thể sửa được, họ mang đây sửa.
Bên cạnh đó vẫn là những cái cảnh lao động rất là nặng nhọc của người dân. Tuy nhiên có vẻ như không phải ai cũng có việc, vì ngay đằng sau đây các bạn có thể thấy là vẫn có những người đang đứng chờ việc bên cạnh chiếc xe của mình. Mình vừa chứng kiến một cảnh khá ấn tượng, đó là cái chú này, chú đi bán hàng rong này, chú bám một cái loại thức ăn nào đó ở trong cái nồi kia. Chú dừng lại ở đây một chút để nghỉ ngơi và để uống một cốc sữa. Ở bên cái hàng anh đỏ đỏ này là hàng bán sữa. Tuy nhiên có vẻ như là chú chỉ đủ tiền, hoặc cũng có thể là tiết kiệm, nên chú chỉ mua một cốc sữa để uống. Sau anh bán hàng này đã rất tốt bụng, đã tự cầm tay và cho thêm một miếng bánh mì nữa để chú này có thể ăn cùng cái cốc sữa của mình. Các xe taxi ở Tà Nan họ dùng những loại xe rất là cổ. Có cái gì đó gợi nhớ tới những loại xe cổ của Cuba. Đúng là cái khó ló cái khôn. Ở thủ đô Tà Nan các bạn vẫn có thể gặp được những chiếc xe rất là cổ như này. Và họ có vẻ như tái tạo lại thành một cái loại xe chở khách hoặc chở hàng. Đây là quảng trường trung tâm ở thủ đô Tà Nan, cũng khá rộng rãi và thoáng đãng. Từ trên những quả đồi chúng ta có thể ngắm một phần toàn cảnh của thành phố. Cái khu phố nhộn nhịp này, đường xá rất rộng rãi này, không hẳn là khu phố tàu, nhưng mà khu này có rất nhiều các khách sạn, nhà hàng và các cửa hàng của người Trung Quốc. Khả năng là khu này có rất nhiều người Trung Quốc sinh sống, do vậy mà thậm chí là cả cái tiệm cắt tóc họ cũng viết bằng tiếng Trung Quốc. Còn đại đa số ở đây là nhà hàng. Các bạn thấy hải sản đấy rất là sẵn, và đặc biệt trong một loại đó là loại cua đây. Cua họ vẫn mới bắt lên, vẫn còn bùn, vẫn còn tươi, sống. Ngoài ra cá đây thì bạt ngàn, cả cá biển, lẫn cá ao. Ở đây đúng là thiên đường hải sản, và các bạn thấy đây ở đây họ còn ăn ếch giống như Việt Nam mình. Chúng ta đang ở một tiệm làm đẹp bên hè phố ở Madagascar. Các thợ làm đây là đàn ông có vẻ làm
khéo tay, rất khéo tay những cái món nghề làm đẹp này. Ở bên cạnh đó có rất nhiều phụ nữ là khách hàng đang ngồi chờ đến lượt mình làm đẹp. Bên trong này là một cái con sông. Và bên này cũng có những cửa hàng ăn. Tuy nhiên các bạn thấy là con sông này bốc mùi rất là hôi thối. Tại vì ô nhiễm quá nặng rồi. Ở hai bên là rất nhiều quán xá hàng ăn. Ở dưới này có đủ các loại rác nổi lềnh phềnh ở trên con sông này. Và trong đây những cái ngõ nhỏ của người dân cũng không được sạch sẽ cho lắm. Con sông này cũng cung cấp nguồn nước để mọi người giặt giũ ở đây. Các bạn thấy mọi mang quần áo, giày dép ra đây giặt. Và nước giặt xong họ cũng đổ luôn ra con sông này. Và con sông này nằm ngay trong trung tâm của thủ đô Tana. Và khi nhìn những cảnh này mình cảm thấy rất là tiếc cho người dân sống xung quanh đây. Họ phải sống trong cái điều kiện rất là không được sạch sẽ cho lắm, điều kiện rất là ô nhiễm. Đây có những cái nhà mà họ phải lội nước mới vào được. Ví dụ đây cái nhà cửa quay ra sông và nước đã ngập đến tận cửa nhà. Nước sạch ở đây là một cụm từ mà không tồn tại đối với người dân. Và cái cơ hội duy nhất là họ có thể giặt giũ quần áo là nước từ ngay con sông rất là ô nhiễm này. Bên cạnh đây là những cái cửa hàng bán đồ ăn vặt. Các bạn thấy cái điều kiện của họ rất là thiếu thốn, nhưng mà có một thứ ở đây không bao giờ thiếu, đó là sự hiếu khách và nụ cười. Và đối với rất nhiều người ở đây thì họ cũng không còn sự lựa chọn nào khác là đi làm nghề nhặt rác để kiếm sống. Và còn có rất nhiều em nhỏ cũng phải đi kiếm sống bằng nghề nhặt rác này.
khu được coi là chỉnh chu hơn một chút trong thành phố. Ví dụ khu này chẳng hạn, là nơi mà là trụ sở của rất nhiều các cơ quan chức năng của Madagascar. Và ngay cả những khu này thì các bạn vẫn có thể gặp được rất nhiều những cảnh đời rất là vất vả của người dân lao động ở Madagascar. Thủ đô Tana của Madagascar không phải là một địa điểm du lịch nổi tiếng. Đa số khách du lịch tới đây như một trạm trung chuyển, sau đó họ sẽ di chuyển tới những vùng khác. Và vừa dứt lời xong, các bạn có thể thấy ngay là có một cô gái trẻ bồng con mà cứ đi theo để ăn xin. Chung là rất là tội nghiệp. Ok, bây giờ mình sẽ mua cho cô gái này một cái gì đó để ăn thôi. Các bạn thấy cô ấy theo mình từ nãy đến giờ rồi mà cứ chia tay xin ăn thôi. Nhưng mà cũng có thể ở đây là những người ăn xin chuyên nghiệp thôi. Tại vì các bạn thấy một người tới và họ sẽ kéo theo rất nhiều người khác tới nữa. Bây giờ lại có thêm 2-3 người nữa đến để ăn xin. Các con phố ở khu trung tâm của thủ đô Tana có rất nhiều quán ăn, quầy bar. Và đại đa số các quầy bar ở đây đều là nơi hẹn hò của những người đàn ông châu Âu đã cao tuổi với những cô gái bản địa còn rất trẻ. Cũng vì lý do này mà Madagascar được mệnh danh là Thái Lan của châu Phi. Tuy nhiên, cuộc sống thực sự của đại bộ phận người dân Madagascar không phải diễn ra ở nơi này, mà diễn ra ở những nơi như thế này chẳng hạn.
Berarti tayo ulit di manjatuh sih sepian nih. Weh mama nai. Manci. Manci. Sukses memandikan. Aku memandikan. Các em nhỏ này các bạn nghĩ là chỉ là con cháu của những người làm trên đây, không đâu, họ cũng chính là những công nhân làm ở trên đống rác này. Yunga, mananin, nanggalan pasal. Natu tiada lain sari pun dia berjari. Đây có một quán cơm bụi phục vụ những công nhân làm ở đây. Và những em nhỏ này cũng chính là những công nhân làm trên những đống rác này, chứ không phải là chỉ là con của những người làm ở đây. Đây, những cái chậu đã đựng bát đĩa bẩn đã dùng rồi, và nếu khách mới vào thì họ chỉ cần lấy ra, sau đó thì là rửa qua bằng cái nước đựng trong những cái thùng ở dưới này. Đấy, một kiểu tự phục vụ về mặt vệ sinh bát đĩa. Như vậy là khách hàng là phải tự rửa bát đĩa của mình. Người dân trong khu ổ chuột này gần như 100% làm nghề đi nhặt rác. Sau đó họ bán những cái thứ mà họ nhặt được từ những đống rác và ở trong những cái túp lều, nên là trông rất là rách rưới tả tơi này. When cara Cina kana cara kok akan Aku kakak ya.